Đây không phải là bãi cỏ tự nhiên, nhưng hàng nghìn cầu thủ chuyên nghiệp vẫn thi đấu trên đó mỗi năm. Hôm nay, bạn sẽ bước vào bên trong một siêu nhà máy để khám phá cách cỏ nhân tạo đạt chuẩn sân vận động quốc tế được sản xuất. Có một công đoạn trong quy trình này khiến hầu hết mọi người đều bất ngờ. Bạn đang xem từ tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ phần cuối. Lá cờ tung bay trên nền trời xanh, biểu tượng cho sự phát triển không ngừng của nền công nghiệp nước nhà. Cho đến lúc này, sản phẩm vẫn chỉ là những sợi nhựa riêng lẻ. Chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành mặt sân đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc tế. Phần ấn tượng nhất vẫn còn ở phía trước. Kiểm tra kỹ độ dày của sợi xanh này bằng thước cặp chưa? Dạ rồi, thưa anh, độ dày đạt chuẩn ISO 901 giờ 2025, rất đồng đều. Kiểm tra lại đường kính của sợi chỉ xanh này, nó phải đạt tiêu chuẩn ISO 901. Vâng, số liệu trên thước cặp cho thấy nó nằm trong giới hạn cho phép. Tốc độ kéo đang là 25 m một phút, lực căng 0,209 Newton. Ổn định rồi, cứ thế mà chạy. Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình sản xuất khổng lồ như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chiều dài 105 m, chiều rộng 68 m. Đã kiểm tra, chính xác, đạt tiêu chuẩn. Đây không phải là bãi cỏ tự nhiên, nhưng hàng nghìn cầu thủ chuyên nghiệp vẫn thi đấu trên đó mỗi năm. Hôm nay, bạn sẽ bước vào bên trong một siêu nhà máy để khám phá cách cỏ nhân tạo đạt chuẩn sân vận động quốc tế được sản xuất. Có một công đoạn trong quy trình này khiến hầu hết mọi người đều bất ngờ. Bạn đang xem từ tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ phần cuối. Giữ chặt vào. Kéo căng ra một chút. Này. Tôi lăn đây.
Lực kéo đạt 8.5 Newton. Đường may đạt tiêu chuẩn. Chỗ này đều hơn chưa? Giải thêm bên kia một chút nữa đi. Cho đến lúc này, sản phẩm vẫn chỉ là những sợi nhựa riêng lẻ. Chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành mặt sân đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc tế. Phần ấn tượng nhất vẫn còn ở phía trước. Well within the FIFA quality standards. Noted. The rebound patterns are excellent. Ma sát tối ưu, đúng như mong đợi. Vâng, vận tốc cũng hoàn hảo. Mặt sân đạt tiêu chuẩn ưu tú. Thoát nước tốt. Vâng, tất cả đều hoàn hảo. Sân đã sẵn sàng. Tốc độ 8.5, ổn định. Độ lệch tối thiểu. Đạt tiêu chuẩn quốc tế. Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình sản xuất khổng lồ như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Đây không phải là bãi cỏ tự nhiên, nhưng hàng nghìn cầu thủ chuyên nghiệp vẫn thi đấu trên đó mỗi năm. Hôm nay, bạn sẽ bước vào bên trong một siêu nhà máy để khám phá cách cỏ nhân tạo đạt chuẩn sân vận động quốc tế được sản xuất. Có một công đoạn trong quy trình này khiến hầu hết mọi người đều bất ngờ. Bạn đang xem từ tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ phần cuối. Hoan hô Việt Nam! Hoan hô nhà máy! Chậm lại một chút. Được rồi, đúng cao độ 0.0 m rồi. Chạy đều tay lái, đúng 50 mm rồi, tốt lắm. Chính xác 4 m rồi anh B ơi. Đã rõ. Đang đánh dấu. Tuyệt vời, cứ theo đường này mà làm. Đi chậm lại một chút. Vâng, thẳng rồi. Cho đến lúc này, sản phẩm vẫn chỉ là những sợi nhựa riêng lẻ. Chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành mặt sân đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc tế. Phần ấn tượng nhất vẫn còn ở phía trước. Kiểm tra tiến độ cập nhật đi. Đang chạy ổn định. Không có lỗi phát sinh. Tốt lắm. Theo dõi sát sao các chỉ số.
Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình sản xuất khổng lồ như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video và tiếp tỷ lệ theo. chuyển hướng chất thải là 92%. Điều này cho thấy sự tiến bộ vượt bậc. Chặn điểm. Báo cáo phát triển bền vững xác nhận vị thế dẫn đầu của chúng ta. Chúng ta đã đạt 95% tái chế nước, 85% hiệu suất năng lượng. Chúng tôi xin bàn giao chứng nhận hoàn thành dự án. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin công bố hoàn thành dự án sân cỏ nhân tạo Việt Nam. Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch. Tiến lên Việt Nam. Đoàn quân Việt Nam đi, chung lòng cứu quốc, bước chân dồn vang trên đường gập ghềnh xa.